chào, mình là Thảo. Hiện tại mình đang học tập và sinh sống tại thành phố New York, Mỹ. Mình bay đến New York từ Sài Gòn vào ngày 21 tháng 8. Đó cũng là chuyến bay dài nhất mà mình từng trải qua trong đời. Cảm xúc của mình khi đó cũng rất lẫn lộn, vừa háo hức nhưng cũng vừa tiếc nuối vì mình sắp phải bỏ lại những điều rất quý giá với mình để bắt đầu một chuyến hành trình mới. Chặng đầu tiên của mình là từ Sài Gòn đến Tokyo. Mình đi bằng United Airlines, nhưng do United Airlines hợp tác với lại ANA, một hãng hàng không của Nhật, nên trên máy bay tiếp viên và ngôn ngữ chính dùng cho thông báo đều là tiếng Nhật. Đợt này thì làm mình nhớ đến hồi mình đi Seattle và được bay qua Nhật quá nè. Mình rất thích ANA vì dịch vụ rất là chuyên nghiệp và danh sách phim thì lúc nào cũng được cập nhật hết. Mình được xem Everything Everywhere All at Once trên máy bay. Sau 2 bộ phim, 2 bữa ăn và 1 giấc ngủ thì mình đã được đến Nhật. Lúc này là 8 giờ sáng, giờ địa phương. Sân bay Haneda khá là vắng và chưa có nhiều hàng quán mở sớm như thế này, nên mình chỉ đi bộ lòng vòng, sau đó ngồi đọc sách. Được khoảng 4 tiếng đi bộ giãn cơ thì mình lại được gọi lên bay tiếp. Và sau 10 mấy tiếng đồng hồ thì đây là khoảnh khắc mà máy bay đáp xuống sân bay JFK và mình biết là mình đang ở New York nè. Từ JFK đi về nhà mình hết đâu đó gần 1 tiếng đồng hồ. Mình ngồi trên xe mà cứ ngỡ người, nhìn những tòa nhà hai bên đường mà mình đã được xem rất nhiều lần trong phim Mỹ. Mình sẽ sống ở đây trong vòng 2 năm tới, ở thành phố New York và trong tòa nhà này. Chà, cái ý nghĩ đó thì kỳ lạ. Căn hộ của mình nằm trong một tòa nhà cũng khá là cũ, nhưng mà mình đặc biệt yêu cái kiến trúc cổ điển, có gì đó rất vintage, rất hoài niệm của nó. Từ cái sảnh đến cái cầu thang và đặc biệt là cái thang máy này. Điểm thú vị của cái thang máy này là vì nó quá cũ nên mỗi lần đến nơi thì nó sẽ tự nảy tưng lên một cái trước khi mà cửa mở ra. Nhà của mình thì nằm ở lầu 5. Nó là một căn hộ bé bé xinh xinh thôi, có một hành lang rất là dài và các phòng thì nằm dọc cái hành lang đó. Và ở cuối hành lang thì mở ra một cái phòng rộng nhất là phòng sinh hoạt chung. Căn hộ của mình thì chưa có đồ nội thất gì hết lúc mà nhận nhà, nên tụi mình phải tự chuẩn bị khá là nhiều đồ, cũng phải mua thêm, tự lắp thêm để trang trí cho ngôi nhà của mình. Đây là cảnh mình và bạn cùng nhà của mình đang ngồi đóng bàn ghế cho phòng ăn nè. Ở Việt Nam mở chai nước cũng không xong, nhưng mà qua đây mình có thể vặn ốc bằng tay và tự lắp bàn ghế được luôn. Mình cũng đã tự lắp khung giường và tự trang trí phòng ngủ cho mình. Ban đầu thì cũng chật vật lắm, không biết cái thanh nào là cái thanh nào, rồi nệm niết ra sao. Nhưng mà cuối cùng thì cũng lắp xong, tự hào về bản thân quá trời luôn. Giờ thì mình sẽ dắt mọi người cùng đi tham quan nhà và xem thành phẩm nha. Đây là phòng khách ngập tràn ánh sáng của tụi mình. Còn chiếc mèo lười nằm trên sofa kia là của bạn cùng nhà. Phía bên này thì là nhà bếp của tụi mình. Nhà bếp thì được trang bị khá là đầy đủ. Bạn cùng nhà với mình thì cũng tha về rất là nhiều đồ ăn. Riêng mình thì xách tay từ Việt Nam sang rất là nhiều cà phê để đỡ cơn nghiện ngập. Điều mình thích nhất ở căn hộ này là tụi mình có rất là nhiều cửa sổ và có rất là nhiều ánh sáng tự nhiên. Khung cửa từ phía nhà bếp thì nhìn xuống sân sau, nhưng mà bị cái màn này che mất tiêu rồi. Còn đây là bộ bàn ghế mà tụi mình đã ngồi lắp tháo hôm bữa nè. Phòng ngủ của mình thì minimalistic thôi, tại vì mình chưa có kịp mua đồ gì hết. Trong này thì chỉ có cái giường của mình với lại cái tủ quần áo dạng walk-in closet. Đây là một cái ly của Columbia, Prepare to Change the World. Mỗi sáng thức dậy mình đều được nhìn thấy một bầu trời xanh ngắt từ cái khung cửa sổ này. Đối với mình nó là một tài sản vô giá.
Ở New York mọi thứ đều rất đắt đỏ nên mình siêng nấu ăn hơn hẳn. Gần trường mình thì có một cái siêu thị rất hay tên là H-Mart. Hay không chỉ vì nó bán nhiều đồ châu Á mà còn vì có một quyển sách New York bestseller luôn, tựa đề là Crying in H-Mart. Trong đó, nữ nhân vật chính đã vượt qua nỗi đau mất mát và kết nối với cội nguồn của bản thân thông qua việc nấu ăn. Mình mới đi siêu thị về, mình đã mua một hộp Quick Cooked Oats, chips, tortilla. Cái này là avocados guacamole, nó có 6-pack để dễ ăn. Cá hồi chỉ có $9, một miếng bự, và raspberry. Không biết là tối nay mình sẽ làm món gì đây. Dạo này mình đang tập lên menu cho cả tuần, xong nấu một lượt luôn để tiết kiệm thời gian. Ở New York, ngoài chi tiêu, mình còn phải học cách kiểm soát thời gian thật chặt chẽ vì có quá nhiều thứ mình muốn làm ở đây. Đi học, đi làm bài nè, đi bảo tàng, đi nhà sách, đi networking nữa. Mình cảm thấy rất may mắn vì được ở New York những năm 26-27 tuổi. Ở thành phố này có quá nhiều thứ khiến mình háo hức đón chờ mỗi ngày thức dậy. Ở đây khi sống tự lập, mình cũng học được cách chăm sóc cho bản thân tốt hơn, cả về thể chất lẫn tinh thần. Mình cũng học cách cảm thấy thoải mái với việc ở một mình và sự tự do mà mình có nơi đây, điều mà trước đây mình đã rất sợ. Hy vọng New York vẫn sẽ tiếp tục đối xử tốt với mình và mình sẽ có thêm nhiều câu chuyện hay để kể cho mọi người nha. Từ New York với nhiều tình yêu thương. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.